Bạn đã bao giờ cảm thấy có một thế giới khác đang tồn tại song song ngay bên cạnh chúng ta, một thế giới ẩn giấu khỏi tầm mắt thường ngày chưa? Một thế giới với những sinh vật kỳ lạ, những thực thể sở hữu những khả năng mà chúng ta chỉ dám mơ tới trong những câu chuyện khoa học viễn tưởng. Chúng không ở đâu xa xôi, không phải trên một hành tinh cách đây hàng triệu năm ánh sáng. Chúng ở ngay đây, ngay bây giờ. Trong khu vườn nhà bạn, dưới đáy hồ gần nơi bạn sống, hoặc thậm chí ngay trên bàn tay của bạn lúc này. Sự thật là, hành tinh của chúng ta là một bảo tàng sống, trưng bày những tạo vật kỳ lạ đến mức khó tin. Hãy bắt đầu với một sinh vật mà rất có thể bạn đã từng chạm vào, thậm chí là uống phải mà không hề hay biết. Chúng có mặt ở khắp mọi nơi, những đỉnh núi cao nhất, những vực biển sâu nhất, những sa mạc khô cằn, những vùng băng giá ở Nam Cực. Chúng được gọi là gấu nước hay tardigrade. Cái tên nghe có vẻ dễ thương, nhưng đừng để vẻ ngoài hiền vi của chúng đánh lừa. Sinh vật dài chưa đến 1 mm này là một trong những kẻ sống sót kiên cường nhất mà chúng ta từng biết đến. Chúng là những kẻ bất tử trong thế giới vĩ mô. Hãy tưởng tượng bạn có thể sống sót khi bị đun sôi ở 150 độ C, hoặc bị đóng băng gần như ở nhiệt độ không tuyệt đối. Hãy tưởng tượng bạn có thể chịu được áp suất gấp 6 lần áp suất ở nơi sâu nhất của đại dương, hoặc sống sót sau khi bị phơi nhiễm với bức xạ chết người trong không gian vũ trụ. Gấu nước đã làm được điều đó. Khi đối mặt với điều kiện khắc nghiệt, gấu nước bước vào một trạng thái gọi là cryptobiosis. Chúng tự rút gần như toàn bộ nước trong cơ thể, cố mình lại thành một quả cầu nhỏ, gọi là tun, và làm chậm quá trình trao đổi chất của mình xuống gần như bằng không. Chỉ cần một giọt nước, chúng sẽ hồi sinh, tiếp tục cuộc sống như chưa có gì xảy ra. Bây giờ hãy đi từ thế giới vi mô đến Australia để gặp một sinh vật kỳ lạ đã khiến các nhà khoa học châu Âu thế kỷ 18 đau đầu. Khi mẫu vật đầu tiên được gửi đến Anh, các nhà tự nhiên học nghĩ đó là một trò lừa bịp. Họ tin ai đó đã lấy mờ của một con vịt và khâu nó vào một xác rộng rãi cá. Họ còn cố cắt cái mổ ra bằng kéo, vì không thể tin một sinh vật như vậy tồn tại. Sinh vật đó là thú mổ vịt. Thú mổ vịt là một bản hòa tấu kỳ lạ của đặc điểm sinh học. Bộ lông dày như động vật có vú, để trứng như loài bò sát, một cái mổ mềm, dẻo như mổ vịt, nhưng không dùng để lọc nước. Cái mổ được trang bị hàng ngàn cơ quan cảm thụ điện, cho phép nó phát hiện trường điện yếu từ cơ bắp con mồi dưới nước. Nó bơi với đôi mắt nhằm, lỗ tai nhằm, lỗ mũi nhằm, hoàn toàn dựa vào giác quan thứ 6 để săn trong bóng tối. Thú mổ vịt là một trong số rất ít động vật có vú có nọc độc. Con đực có một cửa nhọn ở chân sau, cửa có thể tiêm nọc độc gây đau dữ dội. Thú mổ vịt là một nhánh rất sớm của cây tiền hóa động vật có vú, không phải lại ghép mà là bức ảnh chụp nhanh lịch sử sự sống khi tự nhiên thử nghiệm những bản thiết kế khác nhau. Trong những khu rừng rậm rạp và tối tăm của Madagascar, có một truyền thuyết về một sinh vật mang điểm Go. Người ta tin rằng nếu nó chỉ ngón tay dài, gầy guộc của mình vào bạn sẽ phải đối mặt với cái chết. Sinh vật này có đôi mắt to, tròn và sáng rực trong đêm, đôi tai lớn như tai rơi, và một bộ dạng khiến nhiều người phải rùng mình. Nó là Aye Aye, một loài linh trưởng độc nhất vô nhị, một minh chứng cho thấy sự tiến hóa có thể tạo ra những công cụ chuyên dụng đến mức nào. Điểm đặc biệt nhất của Aye Aye chính là bàn tay của nó, đặc biệt là ngón giữa. Ngón tay này cực kỳ dài, mong và linh hoạt, gần giống như một bộ xương được bọc ra. Nó không phải là một điểm báo của cái chết, mà là một công cụ săn mối hoàn hảo. Nó đưa ngón tay giữa dài ngoằng của mình vào những cái lỗ vừa tạo ra và bắt đầu gõ nhẹ lên bề mặt gỗ, giống như cách một bác sĩ gõ lên ngực bệnh nhân. Đôi tai cực kỳ nhạy bén của nó lắng nghe những thay đổi nhỏ nhặt trong âm thanh dồi lại. Bằng cách này, nó có thể xác định vị trí chính xác của các đường hầm do ấu trùng côn trùng đào bên trong thân cây. Một khi đã tìm thấy con mồi, nó sẽ dùng ngón tay đó như một chiếc móc câu, khéo léo mới ấu trùng béo ngay ra khỏi nơi ẩn náu. Ở Madagascar không có chim gõ kiến, Aye Aye đã tự mình phát triển răng cửa làm đứt, tại làm máy dò sonar và ngón tay làm móc câu, một giải pháp tiến hóa độc đáo và tài tình. Từ những khu rừng tối tăm, chúng ta hãy lan xuống những ran san hô đầy màu sắc của các đại dương nhiệt đới. Ở đây, ẩn mình trong các kẽ đá là một chiến binh thực thụ. Nó có thể nhỏ bé, chỉ dài vài cm, nhưng lại sở hữu hai trong số những vũ khí đáng sợ và phức tạp nhất trong vương quốc động vật. Nó được gọi là tôm bồ ngựa hay tôm tít. Con người chúng ta có 3 loại tế bào nón, đồ, xanh lá, xanh dương. Tôm bồ ngựa, chúng có tới 16 loại tế bào nón. Điều này có nghĩa là chúng có thể nhìn thấy những màu sắc mà chúng ta không thể đặt tên, không thể hình dung. Chúng còn có thể nhìn thấy ánh sáng phân cực tròn và tuyến tính, một khả năng mà chúng ta phải dùng thiết bị công nghệ cao để tái tạo. Mỗi con mắt có thể di chuyển độc lập và có tầm nhìn 3 tiêu điểm, cho phép chúng cảm nhận chiều sâu chỉ bằng một mặt. Vũ khí chính của tôm bồ ngựa là cấp càng phủ phía trước. Tùy thuộc vào loài, chúng có thể là kẻ đập phá hoặc kẻ đâm xiên. Những kẻ đập phá sở hữu một cú đấm được cho là chuyển động nhanh nhất trong thế giới động vật, càng tăng tốc nhanh hơn một viên đạn cổ nòng 122, tạo ra một lực tác động cực lớn có thể làm vỡ vỏ sò, cửa và thậm chí cả kính của bể cá.
Cú đấm nhanh đến mức tạo ra hiện tượng sùi bọt siêu khoàng, nước sôi cục bộ thành bong bóng rồi vồ ra sinh sóng xung kích, nhiệt và ánh sáng. Về cơ bản, nó tấn công 2 lần chỉ với một cú đấm. Các nhà khoa học đang nghiên cứu cấu trúc càng để tạo ra vật liệu composite và áo giáp nhẹ, bền hơn cho con người. Chương 5. Bạn đã bao giờ ước mình có thể mãi mãi không lớn hoặc có khả năng chữa lành mọi vết thương ngay lập tức chưa? Trong các hồ nước gần thành phố Mexico, có một sinh vật sống với những siêu năng lực đó mỗi ngày. Nó có một nụ cười thường trực, những chiếc màng ngoài trông giống như một chiếc bom lông vũ màu hồng và một cái tên bắt nguồn từ thần thoại Aztec Axolotl. Nó là Peter Pan của thế giới động vật, một sinh vật không bao giờ thực sự trưởng thành. Axolotl là một loài kỳ rông, nhưng không giống như hầu hết lượng cư, nó không trải qua quá trình biến thái để sống trên cạn. Thay vào đó, nó vẫn giữ lại các đặc điểm ấu trùng trong suốt cuộc đời mình, một hiện tượng được gọi là neoteny. Nếu một con axolotl bị mất một chi, nó mọc lại một chi hoàn hảo, xương, cơ, dây thần kinh và da, không để lại một vết sẹo nào. Axolotl có thể tái tạo các bộ phận của tủy sống, các phần của não, và thậm chí cả các phần của tim. Chúng có thể nhận các bộ phận cấy ghép từ những con axolotl khác mà không bị đào thải. Các nhà khoa học trên khắp thế giới đang nghiên cứu bộ gen của nó. Một trong những bộ gen lớn nhất từng được giải trình từ, lớn hơn bộ gen người gặp 10 lần. Để tìm bí mật đằng sau khả năng này, hiểu cách axolotl bắt và tất các gen tái tạo có thể giúp chúng ta chữa lành tổn thương tủy sống, bệnh tim và thậm chí tái tạo các chi bị mất ở người. Hãy cùng nhau thực hiện một chuyến lần xuống nơi mà ánh sáng mặt trời không bao giờ chạm tới. Chúng ta đang ở vùng biển khơi tăm tối, một thế giới của áp suất nghiền nát, nhiệt độ gần như đóng băng và sự im lặng tuyệt đối. Nhưng ngay cả ở đây, sự sống vẫn tồn tại theo những cách kỳ lạ và đáng sợ. Cá câu sâu, anglerfish, cá câu sâu cái là hiện thân của những cơn ác mộng, cái miệng rộng ngoác, răng sắc như kim, lơ lửng trong bóng tối chờ đợi. Làm thế nào để nó giữ con mồi? Chiếc cần câu trên đầu, quả cầu phát sáng ở cuối. Esca, ánh sáng không do chính con cá tạo ra, nó đến từ hàng triệu vi khuẩn phát quang bên trong quả cầu. Ánh sáng leo lét như ngọn hải đăng, một sinh vật tò mò tiến đến gần, và cái bẫy khép lại, mở rộng hàm với tốc độ đáng kinh ngạc, tạo lực hút kéo con mồi và nước vào miệng. Slow motion, mọi thứ bị nuốt chửng, mọi chuyện kết thúc trong vài phần nghìn giây. Tìm bạn tình trong biển sâu là một thách thức lớn, con đực nhỏ hơn con cái rất nhiều, nhiệm vụ duy nhất, tìm con cái, khi tìm thấy, nó cần và không nhà. Cơ thể con đực dần teo lại, hệ tuần hoàn hợp nhất với con cái, trở thành phần phụ thuộc vĩnh viễn, một nhà máy sản xuất tinh trùng, một sự hy sinh hoàn toàn cho sự tồn vong của loài. Cuối cùng, chúng ta trở lại vùng nước nông hơn, nhưng đến với một sinh vật có trí tuệ. Nó không có xương, có 3 trái tim máu màu xanh lam, một bộ não phân tán khắp cơ thể. Phần lớn tế bào thần kinh nằm trong các cánh tay. Nó có thể thay đổi màu sắc, thay đổi hình dạng, thay đổi kết cấu da trong chớp mắt, hòa mình vào môi trường. Chúng ta đang nói về bạch tuộc. Trí thông minh của bạch tuộc làm các nhà khoa học kinh ngạc, giải các câu đố phức tạp, mở các lỗ có nạp vấn đề lấy thức ăn, sử dụng các công cụ, ví dụ, mang theo vờ rùa để làm nơi trú ẩn di động, trí nhớ ngắn hạn, trí nhớ dài hạn, và nhận ra từng cá nhân con người, thể hiện tính cách riêng biệt, quan sát thấy đang chơi đùa. Hàng ngàn tế bào sắc tố chuyên biệt, chromatophore, được kết nối trực tiếp với não, cho phép thay đổi màu sắc và hoa văn ngay lập tức. Không chỉ phù hợp màu sắc mà còn kết cấu, biến từ da trơn thành khối đá phủ tạo chỉ trong vài giây. Đây không chỉ là ngụy trang, đây là biến hình. Những đặc điểm này từng khơi gợi giả thuyết ngoài hành tinh, đã bị bác bỏ, nhưng cho thấy con đường tiến hóa tách ra hơn 500 triệu năm, một thử nghiệm độc lập về trí thông minh, như giao tiếp với dạng sống ngoài hành tinh ngay trên trái đất. Từ những kẻ bất tử tí hồn trong giọt sương đen, những trí tuệ biến hình dưới đáy biển, gấu nước thách thức định nghĩa của chúng ta về cái chết. Thú mộ vịt là một câu đố sống về lịch sử tiến hóa. Aye Aye cho thấy sự khéo léo của tự nhiên. Tôm bồ ngựa sở hữu công nghệ sinh học vượt trội. Axolotl nắm giữ bí mật tái sinh. Cá câu sâu là bậc thầy của bóng tối. Bạch tuộc là cái nhìn gần nhất về một trí tuệ ngoài hành tinh. Họ không phải là quái vật hay sinh vật ngoài trái đất, mà là sản phẩm của cùng lịch sử, sự sống kéo dài 4 tỷ năm, những nhánh khác nhau trên cùng một cây gia đình khổng lồ. Lần tới khi bàn giao công viên, bơi ở biển, hay nhìn vào một vũng nước nhỏ, hãy nhớ, bạn không đơn độc, hãy tiếp tục tò mò, tiếp tục đặt câu hỏi. Và như mỗi khi, cảm ơn vì đã xem.